Bạch Đức Thế Tôn, con nay vì hộ trì chánh pháp, xưng Phật dạy cho phương pháp bảo hộ người tu hành, khiến ma chướng chẳng xâm phạm. Lành thay, lành thay. Này thiện nam tử, ông phát tâm hộ trì chánh pháp, đó là công đức vô lượng vô biên. Nếu có người thọ trì, đọc tụng, biên chép kinh này, ông nên thường theo hộ vệ, khiến người ấy được an ổn, tránh khỏi ma chướng, thọ mạng tăng trưởng, phước đức vô biên. Bạch Thế Tôn, con sẽ gìn giữ kinh này, khiến cho người thọ trì đọc tụng được an ổn, không bị ma chướng làm hại. Om Vajrapani Hum. Om Vajrapani Hum. Om Vajrapani Hum. Om Vajrapani Hum.